Chào các bạn, hôm nay Khanh sẽ giới thiệu cho các bạn về chương trình khuyến mãi của chiếc Hyundai Accent. Và cụ thể đây là cái chiếc Hyundai Accent phiên bản số sàn mà gọi là bản đủ nha các bạn. Rồi, tất cả thì Khanh sẽ giới thiệu cho quý vị và các bạn chi phí ra biển số thì ở phần cuối video. Còn trước hết thì Khanh sẽ giới thiệu cho các bạn những tính năng mà các bạn cảm thấy mua chiếc này nó hài lòng. Mới tới coi tiếp tới cái phần chi phí giấy tờ cũng giống như khuyến mãi. Thì khuyến mãi thì nó sẽ thay đổi theo từng thời điểm, mà hôm nay là đầu tháng thì Khanh cũng muốn cập nhật cho quý vị và các bạn là những cái chương trình khuyến mãi, cũng giống như thời gian giao xe, cũng giống như là màu sắc Khanh có thể giao được cho các bạn trong tháng hay không. Thì đầu tiên giới thiệu với các bạn, đây là cái chiếc Hyundai Accent mà các bạn đã rất là quen thuộc rồi. Thì đứng kế bên Khanh đây là cái màu trắng. Thì Hyundai Accent số sàn là chiếc xe duy nhất trong phân khúc được trang bị cái đèn có dạng bi, đèn halogen mà có dạng bi, duy nhất trong phân khúc. Và cái đèn này nó còn có chức năng là mở rộng góc chiếu. Các bạn sẽ thấy được một cái đèn kế bên để mở rộng góc chiếu. Khi các bạn đánh lái qua trái thì cái đèn này nó sẽ tăng thêm cái ánh sáng, cho sáng thêm một bên đây. Đánh lái qua trái hoặc đánh lái qua phải thì cái đèn mở rộng góc chiếu nó sẽ rọi thêm vào cái phần bánh xe, hướng bánh xe cho các bạn, để các bạn mình đi đường ban đêm nó sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Mà trong cái phân khúc xung quanh Accent thì không có chiếc xe nào nó có thêm cái đèn mở rộng góc chiếu này. Rồi, về cái số sàn, nhất là trong số sàn nha, cái phân khúc thì có xe số tự động nó có xe số tự động nó không có, nhưng mà trong cái số sàn gần như không có chiếc nào có hết. Về động cơ thì chiếc này là động cơ 1.4 lít và hộp số của nó là hộp số 6 cấp. 6 cấp có nghĩa là 6 cấp tới, không tính cấp gen nha. Nếu mà bạn nào mà tính luôn cấp gen nó là 7 cấp đó. Thì lát nữa Khanh sẽ giới thiệu cho các bạn xem thêm trong cái phần video nội thất. Về phần mâm thì đối với cái chiếc xe này thì sẽ sử dụng là mâm 15 inch. Thì anh em mình mua chiếc xe Accent thường là những cái xe khởi đầu thì sẽ quan tâm đến cái giá trị của chiếc xe nè, cũng quan tâm đến những cái chi phí sử dụng chiếc xe và những cái phụ tùng thay thế. Thì phụ tùng thay thế của Hyundai Accent nó rất là rẻ các bạn. Và vỏ xe này các bạn chạy thì nó tầm khoảng là 50.000 cây thì các bạn mới thay một cái bộ vỏ. Thì đối với cái vỏ của Hyundai Accent thì nó khoảng 1 triệu mấy một cái thôi, rất là rẻ. Đối với Hyundai Accent thì cái phần gương hậu thì nó sẽ có là tích hợp đèn bảo rẽ trên gương luôn cho các bạn. Và gương này là chỉnh điện và gập điện. Rồi, chỉnh điện và gập điện luôn. Nhưng khi các bạn mua xe thì tiêu chuẩn nhà sản xuất, các bạn bấm lóc cửa lại. Bấm lóc cửa lại thì cái gương này nó không tự động gập lại đâu. Thì các bạn phải nhấn một nút ở phía trong chiếc xe nó mới gập lại trước khi các bạn tắt máy nha. Còn các bạn mua xe tại bên Khanh sẽ trang bị luôn cho các bạn một tính năng, đó là khi các bạn bấm lóc cửa lại mà các bạn chưa xếp gương thì cái gương này nó sẽ tự động xếp lại luôn cho các bạn. Và một cái trường hợp là giống như Khanh đang để hai cái kiến cửa ở đây. Nếu các bạn quên chưa lên 4 cánh kiến cửa này thì cái trời mưa nó sẽ lọt vào trong khoang phía trong. Nếu các bạn để đồ trên xe thì sẽ bị mất đồ, vân vân. Rất là nhiều cái phiền toái. Mà cái này không phải lúc nào các bạn cũng nhớ đâu. Lái xe có những lúc sẽ là não cá vàng đó các bạn. Bản thân Khanh cũng vậy mà. Thì bên Khanh các bạn cũng đừng lo lắng vấn đề đó. Bên Khanh cũng sẽ trang bị thêm cho các bạn cái chức năng là lên kính này luôn. Có nghĩa là khi các bạn ra ngoài, các bạn bấm lóc cửa lại, bấm lóc trên cái tay nắm. Trên tay nắm này nó có nút lóc cửa sẵn luôn. Tại vì cái xe nó sẽ sử dụng là nút bấm đề Start Stop, không phải xài chìa khóa giống như những cái đối thủ khác nha các bạn. Thì nó sẽ xài chìa khóa Start Stop. Các bạn có thể bấm trên chìa khóa hoặc là bấm trên cái tay nắm này, đi ra đóng cửa lại và chúng ta bấm thẳng trên cái nút trên đây luôn. Thì cái gương hậu chưa gập lại nó sẽ gập lại. 4 cánh kiến cửa này chưa chạy lên nó sẽ tự động chạy lên luôn cho các bạn. Đây là những cái tiện ích mà bên Khanh muốn dành cho quý khách hàng mua xe tại chỗ Khanh. Nó tuy nhỏ thôi nhưng mà nó cũng giống như là một cái món quà của đại lý để hỗ trợ cho tất cả chúng ta sử dụng chiếc xe. Và những cái nào mà cảm thấy cần thiết thì bên Khanh sẽ hỗ trợ cho các bạn để các bạn trang bị thêm. Rồi, về cái phần tay nắm cửa thì 4 tay nắm cửa nó đều là xi chrome hết các bạn. Xi chrome thì nhìn nó sang trọng hơn cái cùng màu thân xe rất là nhiều. Anten thì là anten vây cá.
có sẵn luôn, các bạn không cần phải về. Một số xe thì nó trang bị cái anten dạng đuôi chuột, có nghĩa là một cái cây anten dựng lên thẳng lên, thì các bạn về thường chúng ta sẽ không thích cái dạng anten đó đâu, chúng ta sẽ bỏ đi. Rồi về phần cốp xe, cái phần đây là cái phần đuôi xe. Thì về phần đuôi xe, xe có sẵn cho các bạn cái chức năng cầm chiếc chìa khóa ở sau. Đây nè, Khanh cầm chiếc chìa khóa ở sau, tự động nó sẽ mở cốp lên. Đây, tự động nó sẽ mở cốp lên luôn cho các bạn. Nếu các bạn cầm hai tay hai túi đồ và các bạn bị trời mưa mà cái phần cốp sau này nó dơ hết, thì các bạn chỉ cần cầm chiếc chìa khóa trên người thôi, cốp xe nó sẽ tự động mở lên và chúng ta chỉ việc bỏ đồ vào thôi. Chúng ta sẽ không bị dơ tay nè, chúng ta sẽ không bị cái trường hợp là xách hai túi đồ mà chúng ta phải lay quay móc cái chiếc chìa khóa ra, như vậy nó rất là bất tiện. Đó là tính năng mà mở cốp thông minh của chiếc Hyundai Accent. Thì trong phân khúc này chỉ có Accent mới có chức năng này thôi. Còn những anh chị chia sẻ là cái chức năng này cảm thấy phiền phức thì chúng ta có thể tắt bất kỳ lúc nào ở trong cái đồng hồ táp lô. Mà cái phần hướng dẫn sử dụng xe thì Khanh đã làm hướng dẫn cho các bạn rồi. Về phần camera rear thì xe có sẵn luôn cho các bạn nha. Đây là chiếc camera rear có sẵn theo xe. Thì đối với camera rear có sẵn theo xe, nó có một cái ưu điểm, đó là các bạn sẽ đánh lái qua trái, nó sẽ xoay qua trái. Các bạn đánh lái qua phải, xoay qua phải. Và trong cái phân khúc xe hạng của Hyundai Accent thì chỉ có Hyundai mới trang bị cho các bạn những cái tính năng trên cái camera này. Chỉ có Hyundai mới có nha. Cảm biến da thì cũng có sẵn luôn cho các bạn, để các bạn không cần phải trang bị thêm. Về cốp xe thì đây là một trong những chiếc cốp rộng, rất là rộng. Và phần mâm xe là 5 mâm giống nhau. Thì các đối thủ đều là 5 mâm giống nhau hết. Hiện tại thì chỉ có một số ít, một vài mẫu là cái phần mâm nó sử dụng mâm thép thôi, chứ còn đa số là cũng đều 5 mâm giống nhau, giống chiếc Hyundai Accent này. Nhưng cái phần mở cốp nó sẽ khác các bạn nha. Đối với Hyundai Accent thì các bạn muốn mở rộng cái cốp này thì các bạn chỉ việc là mở cái lưng ghế thôi. Đây, Khanh mở cái lưng ghế để các bạn mở rộng khoang hành lý nha. Và mở theo kiểu 64. 64 có nghĩa là chúng ta sẽ mở bên đây là 6 phần, còn bên đây là 4 phần. Một số hãng xe thì họ cho phép các bạn cũng mở giống như vậy luôn. Nhưng chúng ta sẽ mở một lần là xếp cả hai lưng ghế. Thì cái việc là nếu mà các bạn có 3 người ngồi giống như cái trường hợp này mà chở một vật hơi to và 3 người ngồi thì lại không đủ chỗ. Nếu mà các bạn bị cái phần lưng ghế mà nó mở cả xếp một lần hai lưng, mở 64 thì nó sẽ tiện hơn rất là nhiều. Rồi. Về tiêu hao nhiên liệu thì đối với nhà sản xuất họ công bố là cái chiếc xe này các bạn đi đường trường thì nó khoảng 4,7 lít, các bạn đi đường thành phố thì nó 7 lít. Nhưng đối với Khanh hỏi thử những cái anh chị đang sử dụng chiếc xe này thì các anh chị đi đường trường thì nó đúng là khoảng 4,7 lít, 5 lít. Còn nếu mà đi trong thành phố thì chiếc này nó khoảng 8 lít các bạn. Có những anh chạy có 7,5 lít thôi. Thì cái này là phụ thuộc vào chân ga của mỗi người rồi, chứ đâu phải là nhất thiết là phải đúng nhà sản xuất đâu, đúng không ạ? Về một cái điểm mạnh nữa của chiếc Hyundai Accent số sàn, trong cái phân khúc số sàn này thì chỉ có Hyundai nó có trang bị cho các bạn chiếc cửa gió hàng ghế sau. Đây là cái chiếc cửa gió hàng ghế sau, nó rất là tiện. Nếu mà cái điều kiện khí hậu miền Nam của mình thường rất là nóng, mà các bạn đi một chiếc ô tô mà không có cửa gió hàng ghế sau thì nó rất là khó chịu. Ngoài ra nó còn ở phía sau có tiện ích thêm nữa cho các bạn là chiếc cổng sạc nè. Đây, chiếc cổng sạc phía dưới giúp cho các bạn sạc những cái thiết bị ngoại vi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lên tới ghế tài xế. Thì như hồi nãy Khanh chia sẻ, đó là cái tay nắm cửa của hai cái ghế trước, kể cả ghế tài xế và ghế phụ, đều có cái nút bấm để chúng ta có thể mở cửa. Khi chiếc xe đậu sát cặp lề thì chúng ta có thể mở cửa bằng cái ghế phụ hoặc là ghế tài xế. Một số xe thì nó chỉ có ngay ghế tài xế thôi, rồi chúng ta phải đi vòng, như vậy nó sẽ mất thời gian. Đối với cái xe Accent trang bị ngay ghế tài xế thì nó sẽ có những cái nút là điều chỉnh về cân bằng điện tử cho các bạn. Rồi xe cũng sẽ có cho các bạn chức năng là khởi hành ngang dốc, có nghĩa là khi các bạn đậu ngang dốc cầu, các bạn dỡ chân phanh lên
dễ dừng phanh lên. Thường á, nếu mà trường lái hoặc là các bạn đi thi bằng lái mà được sử dụng cái chiếc Hyundai Accent này thì chắc chắn các bạn sẽ không rớt cái bài ngay dốc cầu. Bởi vì những cái xe ở trường lái số sàn sẽ không có chức năng khởi hành ngang dốc, nhưng Hyundai Accent sẽ có cho các bạn cái chức năng khởi hành ngang dốc ở ngay chiếc số sàn. Đối với Hyundai Accent thì sẽ trang bị cho các bạn cái cột lái này mà nó chỉnh 4 hướng. Đây, 4 hướng có nghĩa là các bạn kéo ra, kéo vào, kéo lên, kéo xuống để điều chỉnh theo cái độ cao và cái chiều dài của cái tay tùy theo mỗi người. Mà một số đối thủ trong phân khúc á, thì cái xe số sàn á, họ chỉ có điều chỉnh được là lên xuống thôi các bạn, chứ không có điều chỉnh kéo ra kéo vào đâu. Tức là họ chỉ điều chỉnh được 2 hướng thôi. Sau khi điều chỉnh xong thì chúng ta sẽ lóc lại. Còn về những cái tính năng tiện ích mà những cái đối thủ khác không có, Khanh ví dụ giống như là đèn tự động. Rồi giới thiệu với các bạn, đây là cái phần đèn tự động, đèn auto này các bạn thấy không? Khi mà các bạn đi vào từ trong tối đi ra sáng thì tự động đèn sẽ tắt, mà các bạn đi từ sáng vào tối thì tự động đèn nó sẽ bật lên. Đây là những cái tiện ích mà chúng ta lái xe rất là cần, gọi là rất là cần luôn. Một cái thứ hai nữa là muốn giới thiệu với các bạn, đây là cái chiếc gạt mưa tự động mà trong phân khúc không có đối thủ nào có thể trang bị được cái đèn tự động và gạt mưa tự động như vậy. Thì gạt mưa tự động sẽ giúp cho các bạn là khi mà lái xe trời mưa nó sẽ tự động gạt tùy theo cái lượng mưa mà có trên chiếc xe. Giới thiệu với các bạn, đây là cái phần màn hình trung tâm. Thì hồi nãy Khanh có nói với các bạn á, là khi mà các bạn chuyển cần số thì xe này đó nó là hộp số 6 cấp, số tới 6 cấp nha. Số tới 6 cấp là các bạn thấy không, 6 số. Thì chữ R này các bạn chỉ bấm thêm cái cần lẫy và đây nó ra chữ R. Đây, khi mà ra chữ R để ve thì các bạn đánh lái qua trái. Đánh lái qua trái thì vô lăng cái phần màn hình hồi nãy Khanh giới thiệu các bạn là camera nó sẽ xoay qua trái, các bạn đánh lái qua phải nó sẽ xoay qua phải. Thì chúng ta sẽ không bao giờ bị quên cái bánh xe của các bạn ở vị trí nào. Khi mà bị xéo mà chúng ta tắt máy á, đây, đánh lái một hồi chúng ta không nhớ cái dòng đâu. Đó, nó sẽ thẳng băng lại. Ngoài ra thì trên màn hình á, sẽ có những cái kết nối giống như Android Auto, Apple CarPlay. Thì Android Auto và Apple CarPlay sẽ giúp cho các bạn biết được là cái đường của các bạn đi bằng bản đồ Google Maps. Đây bản đồ Google Maps có sẵn ở trong nè, Google Maps nè các bạn thấy không ạ? Đây bản đồ Google Maps nè, các bạn bấm vào. Và các bạn muốn đi đến một cái đường nào thì chúng ta sẽ bấm vào. Và các bạn biết được là cái đường đi của các bạn có kẹt xe hay không kẹt xe bằng những cái hiển thị màu sắc nè. Nếu mà màu xanh này thì sẽ là không kẹt, còn màu đỏ thì nó sẽ kẹt. Thời trước thì các bạn sẽ không biết được là cái đường đi sắp tới nó có kẹt hay không đâu. Nhưng mà bây giờ bản đồ Google Maps nó sẽ làm được cho các bạn chuyện này. Còn những bạn xài điện thoại iPhone thì nó sẽ có là kết nối Apple CarPlay. Xe này cũng có luôn cho các bạn luôn. Ngoài ra thì nhà sản xuất họ cũng trang bị cho các bạn một cái bản đồ mà Khanh nghĩ ai cũng cần. Đó là cái bản đồ chạy trên đường và có cảnh báo tốc độ khi chạy. Các bạn biết được là cái đường của các bạn đi là tốc độ cho phép là bao nhiêu, và độ chính xác của các bản đồ này thì nó khoảng 60%. Xin lỗi các bạn, 95%. Nhìn cái số 60 thì cứ nghĩ nó 60, quên nói nhầm. Độ chính xác của các bản đồ này lên tới 95% luôn các bạn. Ở đường Việt Nam thì không có gì tuyệt đối hết. Thì nó sẽ lâu lâu thì một năm nó sẽ có khoảng 2 đến 3 lần cập nhật. Thì các bạn sẽ cập nhật khi các bạn đi bảo dưỡng, nếu mà có dữ liệu bản đồ mới, hoặc là các bạn có thể tự cập nhật ở nhà cũng được, cũng rất là tiện thôi. Nó còn có kết nối Apple CarPlay, Android Auto, rồi USB, Bluetooth, vân vân. Đó là những cái tính năng rất là cơ bản rồi. Đối với Hyundai Accent còn có một chức năng nữa, đó là cái học làm mát mà những cái xe khác nó không có. Các bạn biết học làm mát nằm đâu không ạ? Đây, cái học làm mát nó nằm phía trong đây. Thì nó sẽ trích một cái đường gió. Đây, nó trích một cái đường gió ở ngay cái tay Khanh đây, đây là cái đường gió của nó nè. Nó sẽ trích một đường gió trong hệ thống máy lạnh. Bỏ vào đây thì các bạn để những cái túi bằng da thì nó sẽ sợ nhiệt độ. Chúng ta sẽ để vào đây, hoặc là các bạn bỏ những chai nước vào đây thì nó sẽ lạnh chai nước luôn. Đối với cái xe của chúng ta đi thì thường các bạn mua một chiếc xe các bạn sợ cái phần vỏ của xe nó tương đối mỏng. Thì đối với Hyundai Accent các bạn đừng bao giờ lo lắng về vấn đề đó.
Đây cái vỏ rất là dày, các bạn có thể gõ thử và các bạn có thể ấn thử. Đây cái phần vỏ rất là dày nha các bạn. Đây các bạn có thể ấn thử nè. Các bạn đừng có lo lắng về cái chiếc xe mà cái vỏ mỏng như lon bia. Đừng lo lắng về vấn đề đó. Đối với các bạn đã chọn Hyundai Accent rồi thì những cái lo lắng của các bạn đã được nhà sản xuất họ triệt để hoàn toàn. Rồi bây giờ sau khi đã giới thiệu xong về những cái trang bị tiện ích, nếu các bạn cảm thấy hài lòng thì chúng ta sẽ xem tiếp cái phần giá. Giá xe thì Khanh nghĩ là nó cũng là một cái giá tương đối hợp lý. Đối với chiếc xe này, giá của nó là 472 triệu 100 ngàn sau ngày 1 tây tháng 6. Thời điểm trước thì nó là 470 triệu thôi các bạn. Thì nó sẽ tăng 2 triệu mốt sau ngày 1 tây tháng 6. Còn để lăn bánh được chiếc xe này sau khi giảm thuế trước bạ 50% thì các bạn chỉ cần có 20 mấy triệu thôi ạ. Thì tổng giấy tờ luôn là 499 triệu 500 ngàn là tổng giấy tờ cho các bạn lăn bánh được chiếc xe này cho biển số ở tỉnh. Còn những bạn có ở địa phương khác thì có một số phí biển số, Khanh ví dụ phí biển số lên 20 triệu. Trước bạ gốc ngày xưa là 12% thì sau khi giảm thì nó còn 6%, nó sẽ đắt hơn chút xíu. Thì mong rằng những cái chia sẻ đó Khanh nhận được qua số điện thoại 0788 555 444 thì bên Khanh sẽ chia sẻ và giải đáp những cái trường hợp, từng trường hợp cụ thể, từng hộ khẩu cụ thể của quý vị và các bạn. Số điện thoại cũ của bên Khanh là 0996 773366 thì nó đang lỗi mạng. Thành ra khi mà các bạn gọi vào cái số đó thì nó sẽ báo là không liên lạc được. Thì mong quý vị và các bạn thông cảm. Đối với những anh chị mà muốn mua chiếc xe Hyundai Accent này mà qua hình thức trả góp thì anh chị chuẩn bị giúp dùm Khanh là 132 triệu là tổng tiền tiêu chuẩn để các bạn đem xe về, bao gồm tất cả những phí thuế rồi, cho phí biển số ở tỉnh. Còn những anh chị có phí biển số ở những địa phương có phí biển số 20 triệu hoặc là phí trước bạ ngày xưa là 12% thì bây giờ nó có 6% á, thì nhờ anh chị giải đáp và chia sẻ với Khanh qua số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4. Bên Khanh sẽ giải đáp và gửi một cái bản chiết tính theo cái địa phương của mình. Và nhớ chia sẻ giúp dùm Khanh luôn là địa phương mình ở đâu luôn nha, chứ báo phí lăn bánh và kêu báo giá Accent, báo phí lăn bánh giá Accent thì Khanh không biết là địa phương mình ở đâu và cụ thể là các bạn muốn mua cái chiếc Accent phiên bản nào. Con số 132 triệu thì các bạn sẽ được vay và được trả góp theo dư nợ giảm dần. Với thời gian khoảng 8 năm thì các bạn sẽ trả giảm dần là 7 triệu, giảm dần theo dư nợ còn lại. Còn thời gian của ngân hàng thì nó rất là linh động, có thể dao động từ 3 năm đến 10 năm tùy theo nhu cầu của mỗi người. Còn những anh chị muốn trả nhiều hơn hoặc là muốn trả thấp hơn thì nếu mà thấp hơn nữa thì bên Khanh nhận khoảng tầm 110, 115 là các bạn cũng có thể đem xe về. Mọi chi tiết thì nhờ các bạn hãy chia sẻ. Thứ nhất là mình ở địa phương nào, ra biển số ở đâu và mua loại xe nào cụ thể. Dự kiến trả trước, thí dụ đi hồi nãy Khanh nói là 132 triệu là tiêu chuẩn, nhưng anh chị nói là anh muốn trả trước 200 thì bên Khanh sẽ làm một cái bản chiết tính ngược lại cho quý vị và các bạn. Mong rằng nhận được những cái câu hỏi, những cái lời chia sẻ qua số điện thoại hotline mới 0788 3 số 5 3 số 4. Bên Khanh sẽ giải đáp theo từng trường hợp cụ thể. Còn về màu sắc thì chiếc xe này Khanh bán bằng giá nhau tất cả các màu chứ không có lệch giá. Màu trắng, màu đỏ, màu vàng, màu đen, màu bạc vân vân, các màu bằng giá nhau. Còn về những anh chị hỏi về thủ tục mua vay, chuẩn bị trước giùm Khanh chứng minh nhân dân, hộ khẩu, kết hôn hoặc xác nhận độc thân. Đây là những giấy tờ bắt buộc phải có nếu các bạn muốn mua vay. Còn về những anh chị có một nguồn thu tốt nhưng không có khả năng chứng minh thu nhập thì bên Khanh hoàn toàn có thể hỗ trợ cho mình để mình đem chiếc xe này về. Những anh chị đã vay rồi muốn mua vay nữa để đem chiếc xe về thì bên Khanh vẫn có thể hỗ trợ. Nhưng lưu ý giúp dùm Khanh vấn đề nợ nhóm thì hiện tại tất cả tổ chức tài chính đều không tài trợ về vấn đề nợ nhóm. Sau khi Khanh đã giới thiệu xong về những cái tính năng, những trang bị, nếu mà về giá lăn bánh, nếu mà các bạn cảm thấy yêu thích, các bạn sẽ xem tiếp chương trình khuyến mãi. Mà Khanh nghĩ là chương trình khuyến mãi thì rất là nhiều anh chị quan tâm. Về giá giảm thì bên Khanh sẽ hỗ trợ cho các bạn từ 5 triệu đến 8 triệu về giá giảm trên chiếc xe này. Hoặc các bạn nếu không lấy thích về giá giảm thì các bạn có thể cân đối qua trang bị. Thì trang bị các bạn có thể tùy chọn là phim cách nhiệt, có thể phủ gầm, các bạn có thể chọn camera hành trình, các bạn có thể là phủ thêm ceramic để khi mà chiếc xe nó bám bụi giống như cái phần nắp capo giống đứng kế bên Khanh đây nè, thì nước vào nó sẽ tự động nó trôi xuống, đó là phủ ceramic để bảo vệ sơn. Ngoài ra thì các bạn có thể tùy chọn là hộp đen vân vân. Cái đó nó tùy thuộc vào nhu cầu của những anh chị mình mua xe
là sử dụng mục đích gì, gia đình, kinh doanh, Grab hoặc là taxi chuyên nghiệp. Thì mọi chi tiết về phản hồi về cái khuyến mãi cũng giống như thời gian giao xe thì bên Khanh xin phép nhận qua số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4. Bên Khanh sẽ giải đáp và chia sẻ để làm sao đem chiếc xe về phù hợp nhất với nhu cầu của từng gia đình. Còn về thời gian nhận xe thì bên Khanh hiện tại có giao được cho các bạn là màu trắng, màu đỏ, màu đen, màu bạc, gần như đủ màu. Có thể giao ngay và hoặc là cách vài ngày, có thể giao trong tháng cũng không chừng. Thì những cái màu hiếm, gọi là những cái màu hiếm, màu ít chọn thì các bạn có thể chọn và Khanh sẽ giao xe cho các bạn trong tháng. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video. Nếu các bạn cảm thấy video này hữu ích, nhờ các bạn nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để nhận những video mới nhất. Xin phép thông báo lại là số điện thoại bên Khanh là 0788 3 số 5 3 số 4. Số cũ là 0996 773366 thì nó đang bị lỗi mạng, thành ra các bạn gọi vào số đó thì nó sẽ không có tín hiệu. Mong các bạn thông cảm. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Xin chào và xin hẹn gặp lại.